Rồi, hôm nay sẽ hướng dẫn chi tiết sửa. Hôm nay nói sơ sơ nguyên lý không à. Sửa máy ARC 200 của Bosch. Máy xài IGBT, 4 IGBT 40N60. Thế nào là máy xài IGBT, thế nào là máy xài FET? Đây, máy IGBT đây. Mình gọi là máy IGBT thì tại vì công suất của nó là sử dụng IGBT. Còn máy xài MOSFET thì công suất của nó sử dụng là MOSFET. Ở máy xài IGBT á, thì công suất của nó đó, đặc điểm của IGBT là chịu dòng rất là cao, tần số nó chạy thì thấp hơn tần số của FET. Đấy, đây tần số của IGBT chạy là 40 kHz, còn tần số của FET chạy là 100 kHz. Đấy, khả năng IGBT cùng một kích cỡ nhưng mà nó chịu dòng cao hơn, có thể là gấp 3 lần, gấp 4 lần. Đấy, còn FET á, nhưng mà tần số thì nó không chạy bằng con FET được. Thì mình không nói nhiều về cái phân biệt IGBT và FET thì nó thuộc về chuyên môn sâu rồi. Mình sẽ dựa trên những cái có sẵn đây. Đây, đầu tiên để sửa máy này đấy, đây còn nguồn vào, đây là máy xài điện 220, cắm nguồn vào đây thì chắc chắn là vô cái công tắc này phải có là điện 220 vào đây rồi. Còn nếu mà mình đo, lấy đồng hồ mình đo ở đây mà mình cắm vào mà đây không có điện 220, chắc chắn là dây nguồn này bị đứt rồi. Mình thay dây nguồn khỏi mất công tốn thời gian để mà tìm hiểu sửa cái phần ở trong máy, mất thời gian mình lắm. Đấy, thì cái công tắc này đây là cái dây nguồn cắm vào, hai dây nguồn đây là cái công tắc ngắt nguồn thôi, nó giống như cái cục dao vậy đó. Nếu mà ở đây có 220 mà mình vào đây không 220 chắc chắn là công tắc này hư, thay công tắc. Đấy, rồi tiếp tục đây, cái công tắc này đây mình vào cắm vào cái bo nguồn ở dưới này, cái bo nguồn dưới cùng này. Thì bo này nhiệm vụ là bo chỉnh lưu, có nghĩa là điện mình là điện xoay chiều thì nó sẽ biến thành điện một chiều. Bo hoạt động là chỉnh lưu, rectifier rồi đấy. Chỉnh lưu xong rồi nó nhờ những con tụ này ổn định điện áp, nó ổn định dòng. Đấy, đây thì ngõ vào của nó là AC thì ngõ ra của nó là DC. Đây, DC khoảng 300V DC. Một số người nói 310 thôi, mình bỏ số 10 đi, nói 300 cho nó gọn đi. 300V DC lên đây. Nếu mà ở đây mình đo đây không có 300V DC đây lên đây á thì chắc chắn là cái phần chỉnh lưu này nó bị hư. Là nó hư nên nó gồm 3 trường hợp. Đây, 3 trường hợp. Một là diode cầu này chết. Diode cầu thì mình có hướng dẫn cách đo kiểm cái diode cầu này rồi. Diode cầu là trong đây là một con diode, dưới đây nè một con màu đen nè, nó là tích hợp 4 con diode nhỏ lại, nó ghép lại với nhau thôi. Đấy, rồi tụ nguồn có tụ bị ngắn mạch hay không, cách đơn giản là chúng ta quan sát ở phía bên ngoài coi tụ nó có bị phù, bị nứt, bị nổ hay không. Còn cách đó là kiểm tra bằng mắt. Cách thứ hai là kiểm tra bằng đồng hồ, chúng ta bật qua thang đo thông mạch của cái đồng hồ đấy. Nếu mà chúng ta đo khi mà một chiều chúng ta nạp vào nó lên rồi nó xuống từ từ, đó là tụ còn tốt, nó nạp điện. Còn chúng ta đo mà nó thông mạch suốt đó là tụ bị ngắn mạch rồi. Đó là trường hợp thứ hai. Còn trường hợp thứ ba, bỏ nguồn hư ra relay này, cái relay này không đóng thì sẽ không có được cái nguồn 300V DC. Relay này không đóng đó là cái hiện tượng là khi chúng ta mở vào thì có nguồn, nhưng mà khi còn chạy khoảng 10 giây hoặc là tải chúng ta đưa vào hàng á là sẽ bị mất nguồn. Đó là relay không đóng, relay đó bảo vệ nguồn. Nếu mà relay nó hư á, nó không có đóng, nó chuyển mạch á thì sẽ không có nguồn ở đây. Đấy, rồi ở trong mạch này chỉ có 3 thành phần thôi: diode cầu, tụ, relay. Chúng ta phải đo kiểm được những thành phần đó. Rồi khi mà nguồn 300V DC này có rồi chúng ta sẽ đo kiểm thôi, cái phần có rồi mà ngõ ra hàng không được đấy thì chúng ta sẽ dò ngược lại. Đấy, ngược lại là cái đầu cọc này, hai đầu cọc này đưa ra, chúng ta dò vào trong cái đầu cọc có bị cháy hay không. Số trường hợp này đầu cọc cháy chúng ta ngồi sửa đóng đuối không biết chuyện gì, bổ ra cái đầu cọc nó bị đứt đường mạch mất rồi. Máy hàng này đặt ra nó chỉ là những cái đường mạch nó ghép lại với nhau thôi. Đấy, đó là những cái mạch, đó là những dây điện nó chuyển từ cái nguồn điện 220 mình thành cũng cái nguồn điện DC
DC có điện áp thấp ha, nhưng mà dòng nó cao. Ngõ vào đây có thể là chênh lệch giữa ngõ vào ngõ ra có thể khoảng 10 lần, là nghĩa là chúng ta cấp vào cái dòng 20A 220V thì ngõ ra chúng ta đây là khoảng 20V 20V mà điện áp 20V và cái dòng là 200A. Đấy, đó là như vậy. Rồi chúng ta đo diode này có 6 diode là diode chỉnh lưu, diode xung tần số cao. Thì chúng ta dẫn đồng hồ qua thang đo diode, chúng ta đo chỉ có một chiều lên thôi, là chiều A sang K nó lên, còn nếu mà đo nó ngắn mạch lại thì diode này bị chết. Rồi tiếp tục, đó là đo diode, rồi đo nhìn biến thế này, chúng ta có thể đo được, đo giữa sơ cấp và thứ cấp nó bị chạm hay không. Đấy, cái phần sơ cấp này thì người ta quấn đây, cái vòng dây ở trong là người ta quấn 22 vòng, và thứ cấp đây là quấn 4 vòng. Đây thì tương đương với tỷ lệ 22/4. Đấy, 22/4 cho nó nguội tới chút đi. 2/4 rồi. Cái thế này không chết á là chúng ta dò vào cái phần sơ này là đo IGBT trên đây. Đấy, IGBT thì cách đơn giản là mình có hướng dẫn đo IGBT rồi, mà cách đây chúng ta bật qua thang đo thông mạch điện trở đó, thì ở đây giá trị điện trở ở đây á, nó khoảng là 20 ohm, nó là điện trở của công kích nè. Nếu mà giá trị điện trở giữa hai công kích này bằng không là IGBT chết. Còn giá trị 20 ohm đó không phải giá trị của IGBT nha, đó là giá trị của công kích trên đây nè, của cái phần mà chia xung nè, chia xung ra thành 4 nhóm nè. 4 nhóm này thì nó tạo những cái xung ngược pha nhau để nó đẩy kéo biến thế dưới đây. Nó đẩy kéo dưới đây. Thông thường nếu mà một cái bình thường tần số điện lưới mình 50 Hz thì trong vòng 1 giây nó đẩy kéo 50 lần. Thì ở đây thì mạch điện tử này trong 1 giây nó đã đẩy kéo là khoảng 40 kHz, 40.000 lần. Tần số là 40 kHz, có nghĩa là trong 1 giây nó cái con ICT nó dẫn 40.000 lần, là tần số nó nhân lên rất là cao. Đây nên kích thước của biến thế này nó nhỏ lại. Đấy. Đây, nếu mà con sức không chết. Rồi nguồn này thì chúng ta đây có cái đồng hồ nè, cái đồng hồ với cái quạt là chạy nguồn, nó chạy cái nguồn nhỏ đây. Nếu mà ở đây nguồn 300V DC này có mà không mà con sức không chết, mà máy quạt không quay, đồng hồ không hiển thị thì chắc là cái nguồn 300V DC này nó bị hỏng. Cái nguồn chuyển từ biến thế nhỏ đây nè, từ 300V DC sang 24V. Đây biến thế này nè, cung phép 3843. Thì những phần sau mình sẽ nói rõ hơn cái phần này. Đây, phần mình nó bị chết cái phần nguồn này, mình chỉ tập trung sửa cái phần nguồn này thôi. Rồi còn nếu mà nguồn này không chết á, mà đồng hồ lên nào hết thì bị hư cái bo điều khiển này. Khiển dùng 2IC 3846 và 324. Đây 3846 thì IC có 16 chân, là M324 hoặc là TL084 là nó là cũng thay thế cho nhau được. Đấy. Đây. Nếu mà để sửa nhanh á, ở ngoài người ta có bán cái bo này cũng rẻ, 60-70 ngàn gì nè. Đấy, mà mình nếu muốn bạn nào sâu hơn á là mình các bạn inbox, các bạn ghi comment dưới, mình sẽ phần sau mình sẽ có chi tiết về cái bo này luôn. Đừng cách phát xung như thế nào, cách tạo xung như thế nào, đo tần số xung, dao động xung. Đấy. Rồi hiểu sửa để là như vậy là mình có thể kiểm tra và sửa được con máy hàng này, đơn giản thôi. Đấy. Còn trường hợp như cái trường hợp này cái relay đó, có nghĩa là mà mở lên mà có nguồn rồi mà chấm hàng một cái là nó bị tắt luôn, là chúng ta kiểm tra cái relay này thôi. Còn mở nguồn lên có nguồn mà hàng vào bị báo lỗi hoặc là không chạy mà quạt vẫn chạy, đó là bị hư cái bo phía trên đây. Thì chúng ta sẽ chỉ cần hiểu cái bo này, qua chúng ta thay mới cái bo này là chúng ta đã sửa được cái máy rồi, rất là đơn giản, không có gì phức tạp hết. Đây, nếu mà các bạn có thắc mắc gì các bạn ghi comment ở phía dưới, mình sẽ giải đáp tất cả cái gì mình biết, mình sẽ giải đáp hết, không có giấu gì hết. Đó, không, mình chẳng có giấu gì hết, giấu là giấu nghề, cũng là giấu cái dốt của mình thôi. Rồi các bạn ủng hộ mình, các bạn đăng ký kênh của mình sẽ có động lực để làm những video tiếp theo. Đấy, xin chào các bạn.